lớn trưa 12 tháng 8. Hình như mưa đang trút hết những đau buồn, bàng hoàng, tan tóc, thay cho lòng người giữa những ngày đại dịch tan tác này. Và cơn mưa trưa 12 tháng 8 cũng là nỗi đớn đau cùng tận. Việt Quang ơi, chị vẫn nghe đâu đây tiếng gọi chị ba của em, vừa thân thương, vừa dịu dàng, vừa như là có vẻ chăm sóc cho chị, che chở cho chị. Hôm đó chị ba cùng ca sĩ Quang Thành, ca sĩ Trí Quang, ca sĩ Cao Thái Sơn và toàn thể anh chị em nghệ sĩ của chương trình Tự Tình Quê Hương, Hồn Chinh Phu, tiễn đưa em lên đường, tiễn đưa chàng trai tuấn tú Việt Quang. Chỉ kịp gặp nhau trong một chương trình, nhưng tình cảm em đã gieo lại trong tôi quá đỗi sâu nặng, Quang ơi. Bởi sự hồn nhiên, trong trẻo mà em và các bạn ca sĩ ngày ấy đã dành cho tôi giữa không gian lộng lẫy của nhà hát Hòa Bình, tổ khúc Hồn Chinh Phu kết nối từ tác phẩm văn học Chinh Phụ Ngâm của Đặng Trần Côn sang Hòn Giọng Phu của nhạc sĩ Lê Thương và rồi Dạ Cổ Hoài Lan của nhạc sĩ Cao Văn Lầu, được tác giả Lê Duy Hạnh đẩy lên đỉnh điểm của sự sáng tạo, thăng hoa. Tôi, chị ba, chính là người chỉnh lý phần âm nhạc và biểu diễn cùng nghệ sĩ Ngọc Giàu, Phượng Liên, Thanh Ngoan, cùng dàn ca sĩ trẻ, trong đó có Việt Quang. Chị nhớ mãi khuôn mặt Quang sáng bừng, đỉnh đạt. Có quá trang hay không, hay bất cứ phục trang nào, thì vẫn ngập ngời lên nét trong sáng, tinh khôi. Nụ cười hiền luôn là cái nhớ mà Quang giữ lại cho mọi người sau cùng tất cả. Bất cứ với ai, Quang cũng đã cư xử, cũng đã đều dành một sự tôn trọng, kính trọng cho người trước, cho mình sau. Những ngày bạn bệnh đợt trước, tôi muốn quay quắt, tôi muốn liên lạc qua báo chí, thấy bạn gượng đỡ rồi. Bạn và gia đình cảm ơn người tốt, nhưng khước từ sự giúp đỡ vật chất, tôi mừng và đầy hy vọng cho một sự trở lại sau mùa dịch. Vậy mà ngọn nến yêu thương bao la ấy đã vụt tắt. Vậy mà lời nói thiết tha trong tim ta ấy đã dừng lại. Vậy mà hát lời ước mơ sinh trăm năm ấy đã bạc tiếng. Đau xót tiễn đưa bạn, xót đau người thân của bạn đang ở lại nếm trải sự mất mát khôn cùng này. Vì Quang ơi, tôi vẫn đang nghe bạn hát tiếng hát hồn nhiên, trong trẻo, nhiệt thành, tốt bụng như chính con người của bạn vậy. Nào hãy cùng thắp ngọn nến yêu thương bao la. Nào hãy cùng nói lời thiết tha trong tim ta. Và hãy cùng hát lời ước mơ sinh trăm năm, dân đam mê ngút ngàn. Đời sẽ là cánh diều cuốn ta bay đi xa. Dù biết rằng có lần dốc cao hay lao đao, thì hãy còn giữ lại nỗi vui trong thiên thu người ơi. Ước mơ trong năm ấy dù buộc phải dừng ở 44 tuổi đời, nhưng vì Quang ơi, chị ba, tôi tin rằng em đã sống trọn vẹn với niềm đam mê ngút ngàn. Em đã dâng hiến cho khán giả cái thanh âm sáng trong ấy, nâng bổng bao trái tim cùng dốc cao, hay dìu dắt những phút giây có khi lao đao, nhưng đã kịp tìm về đây một tình yêu dành cho âm nhạc, cho tiếng hát Việt Quang. Hãy ngủ một giấc ngủ thật dài, thật sâu, để khi thức dậy ở một nơi chốn bình yên nào đó, em sẽ không còn phải chịu những thiệt thòi, bất công, lẫn những bất lực sau cùng, để em lại cất cao tiếng hát. Còn ở nơi này, mọi người sẽ mãi mãi nhớ về em như chính lời em đã gửi lại. Tìm nhau không thấy, dư âm nỗi nhớ, nỗi nhớ.